Hello mọi người, đây là một vườn cúc mâm xôi này mọi người. Ngắt bằng kéo, cơi 4 và cơi 5. Và sau khoảng 10 ngày ngắt, chắc tầm khoảng đó mọi người, thì cây nó lên đọt rất là đẹp luôn, tán rất là tròn. Cây này là cây đọt sót chưa có ngắt này, còn những cây này là đọt này. Cây này là người ta ngắt bằng kéo nha mọi người. 2 cơi, cơi 4 và cơi 5 luôn. Cây lên rất là đều, đặc lừ luôn ha. Hôm nay là ngày mùng 9 tháng 9 âm lịch rồi. Đó, người ta ngắt vào cách đây khoảng 10 ngày á, mình không nhớ rõ. Cây cả vườn luôn, tán rất là tròn, đều, đẹp. Cái này thì mình để quay cho mọi người xem thôi. Tại có nhiều người nói là ngắt bằng kéo hoặc bằng máy cái đọt nó không có lên, hoặc là nó lên không đạt yêu cầu. Đó, cái đó là không phải nhá, còn tùy thuộc vào cách chăm sóc của mình nữa ha.